chào mọi người, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm rau câu dừa lá dứa rất là thơm, ngon và đẹp mắt. Và điều đặc biệt là những bí quyết để làm cho rau câu để lâu không hề bị chảy nước hay là bị tách lớp sau khi mà mình đổ xong. Và nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên Dung có ở đây là một gói rau câu giòn hiệu Telephone Brand, trọng lượng là 25g, 1 lít nước dừa tươi. Nước dừa này Dung mua ở trong cái hộp giống như thế này, và Dung cần thêm là 600ml nước lạnh nữa. Và bây giờ mình sẽ cho tất cả cái nước dừa và rau câu vào nồi. Nếu như mà bạn nào có được cái nước dừa tươi thì nó càng thơm ngon hơn ha. Và mình sẽ cho hết cái gói bột rau câu giòn này vào, và sau đó mình sẽ quậy đều và mình sẽ để cho hỗn hợp này nghỉ ít nhất là 30 phút trước khi mình nấu. Đây là một trong những bí quyết để làm cho rau câu không bị ra nước sau khi mà mình nấu xong. Và bây giờ sau 30 phút thì mình sẽ cho lên bếp và mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Và mình sẽ đun cho tới khi mà hỗn hợp nó gần sôi thì mình sẽ cho vào đây là 180g đường. Đường này thì Dung cho rất là ít tại nhà Dung không có ăn ngọt. Nếu như mà bạn nào mà ăn ngọt hơn thì có thể làm thêm một nửa nữa nha. Và mình sẽ đun cho tới khi hỗn hợp được sôi thì mình sẽ hạ lửa xuống và mình sẽ nấu tiếp tục. Nhớ là quậy liên tục nhé, thêm 3 phút nữa. Và trong lúc này thì mình có thể bắt đầu là vớt bọt ra. Những cái bọt mà nó sôi lên đó mình sẽ vớt bỏ đi ha, để cho cái rau câu mình nó được trong. Và sau đó mình sẽ tắt lửa và mình sẽ lấy ra là 900ml cái hỗn hợp rau câu này để mình làm cái phần lá dứa ha. Cái phần còn lại trong nồi thì mình sẽ cho vào đây là 400ml hay là 1 lon nước cốt dừa. Nước cốt dừa thì hiệu gì cũng được, đây là cái hiệu Dung xài. Sau đó Dung sẽ cho hết cái hỗn hợp này vào. Và bây giờ Dung sẽ bật lửa trở lại và mình sẽ quậy và đun cho tới khi mà hỗn hợp nó gần sôi. Nhớ là gần sôi thôi nha, đừng có để nó sôi quá. Thì bây giờ Dung sẽ tắt lửa và Dung sẽ để đó. Đó, nó gần sôi giống như thế này đó thì tắt lửa. Và bên này cái 900ml rau câu mà Dung múc ra đó thì Dung sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê tinh dầu vani và nửa muỗng cà phê tinh dầu lá dứa. Nếu bạn nào mà có lá dứa tươi á, thì mình phải nấu riêng nha. Đó, và sẽ quậy đều lên. Vậy là xong cái phần lá dứa. Và hôm nay Dung còn cho thêm những cái dừa sợi ở trong lon giống như thế này. Nếu như mà bạn nào xài cái dừa tươi á, thì bạn có thể dùng cái đồ bào và bào để lấy một ít thịt dừa sợi, còn không thì xài trong cái lon giống như Dung cũng được. Và mình sẽ chắc bỏ nước đi nha. Và hôm nay Dung xài cái khuôn này để đổ rau câu. Cái khuôn này thường thì Dung đổ bánh bò đó. Và Dung sẽ cần thêm một cái thau nữa, nó khoảng nhỏ hơn cái khuôn một chút xíu, để khi mà Dung nghiêng lại, Dung làm thành hai cái lớp nó chênh lệch nhau một xíu đó. Và nhớ là cái khuôn mình bỏ vào trong tủ đông đá trước khi mình đổ nhé. Và bây giờ Dung sẽ xếp một lớp dừa vào và từ từ cho cái phần rau câu lá dứa vào nhẹ nhàng nha. Và sau đó Dung sẽ tiếp tục xếp cái thịt dừa vào và tiếp tục cho thêm cái rau câu vào. Mình nhớ là đợi cho nó đông một chút xíu thì mình cho thêm dừa, thì dừa nó sẽ không có bị trồi lên trên đó. Lúc mà Dung ấy thì Dung hơi vội nên cái dừa khi mà làm xong á, nó không có được nổi lên trên hết. Đó, và mình tiếp tục làm cho tới khi hết. Và bên này thì cái phần nước dừa, rau câu dừa bên này thì bắt đầu Dung sẽ cho lửa lại nhỏ nhỏ một chút xíu để cho nó nóng. Một trong những cái bí quyết để làm cho cái rau câu không bị tách lớp là cái lớp thứ hai nó phải thật là nóng nhé. Nếu như mà cái lớp đầu mà nó nguội rồi á
Còn không thì nó vừa vừa nguội á, thì mình có thể đổ thì nó dễ kết dính nhau. Nhưng mà nếu như mà nó đã nguội rồi thì cái lớp thứ hai nó cần phải là rất nóng thì mình đổ vào thì nó mới dính nhau được. Đó, và mình cũng từ từ. Và bây giờ Dung đã lấy cái thau ở dưới ra rồi. Sau khi mà lớp trên nó đông, và Dung sẽ cho cái lớp dừa vào. Đó, mình cũng nhẹ nhàng và mình sẽ đổ lên, và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi xong, và mình cũng sẽ vớt bọt nếu như mà mình thấy ha. Đó, và mình sẽ để bên ngoài cho nó nguội khoảng nửa tiếng đồng hồ. Thì mình bắt đầu mình kiểm tra thì thấy nó bắt đầu nó đông lại rồi đó. Thì mình có thể là bọc lại và bỏ vào trong tủ lạnh ít nhất là 3 tiếng ha, 3 tới 4 tiếng cho nó lạnh thật sâu trước khi mà mình gỡ ra. Và sau khi mà nó đã được lạnh sâu thì trước khi gỡ ra thì mình nên ngâm cái rau câu này trong cái thau nước nóng á. Dung quên quay cái video khúc lúc đó, và sau đó mình sẽ dùng cái tay của mình để mình nhấn xuống giống như thế này thì tự động nó sẽ tróc ra nhé. Đó, và mình sẽ ấp ngược trở lại. Là cái rau câu của mình đã xong rồi. Nhìn có hấp dẫn không nào? Bây giờ Dung sẽ quay một vòng cho mọi người xem nha. Ở phía bên này nó không có thấy cái dừa nó nổi lên đó, nó chìm xuống dưới, tại vì Dung cứ đổ liên tục. Lúc đó Dung nên đừng có vội quá, đợi một chút xíu thì nó sẽ chìm xuống dưới, và khi mình ấp ngược lại thì mình sẽ thấy nó ở trên giống như thế này, đẹp hơn. Bây giờ thì Dung sẽ cắt thử ra cho mọi người xem là nó ngon như thế nào ha. Rau câu này ngon lắm, Dung rất là thích ăn, mà nguyên cả nhà Dung cũng vậy, thích ăn rau câu giòn hơn là rau câu dẻo. Đó, nhìn có ngon không nào? Chúc mọi người thành công với công thức này của mình, và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của Dung. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúc mọi người ăn ngon miệng. Bye.